Chào mừng tất cả các bạn đã đến với kênh Đệ Tứ. Chúng ta lại gặp lại nhau. Ắt hẳn rằng đây sẽ là cái vlog mà các bạn trông chờ lắm đúng không nha? Thì trước hết á, thì cho phép mình xin lỗi tất cả các anh em cái nha. Tại vì sao tôi lại xin lỗi? Đơn giản là như thế này. Ngày trước mình có bảo với anh em, cái thời điểm kênh Đệ Tứ đạt được 1 triệu sub, đó cũng chính là cái lúc mà cái vlog đầu tiên nó sẽ được xuất hiện trên kênh Đệ Tứ. Và hiện tại thì mình không làm được điều đó. Đơn giản là vì cái sự chuẩn bị của mình là chưa hoàn hảo, là chưa tinh tế, và nó dẫn đến cái tình trạng là bị trì trệ đến ngày hôm nay. Đó là cái lời mà mình muốn xin lỗi với anh em ha. Thì hôm nay tôi cảm thấy rất là vui anh em ạ. Tôi vui là vì bao nhiêu ngày tháng nỗ lực phấn đấu không ngừng nghỉ, cộng một chút may mắn và sự hỗ trợ ủng hộ đến từ tất cả các anh em fan chân chính đã giúp tôi hoàn thiện được một phần nhỏ ước mơ của mình là đạt được cái nút vàng của YouTube, 1 triệu lượt subscribe, và tôi đã chính thức tự thưởng cho bản thân của mình con Kawasaki Z1000, một con xe mà tôi đã mơ ước từ nhỏ anh em à, phải nói là như vậy luôn. Vô cùng phấn khích khi mà nhìn thấy cái ngoại hình của nó luôn anh em ơi. Ở nó là như vậy. Chung vui với tôi trong ngày hôm nay, tôi không hề đơn độc mà tôi còn có anh bạn Đệ Tam. Đệ Tam anh ta đã vượt cái chặng đường 170 mấy cây số từ An Giang chạy về Trà Vinh. Cảm ơn Đệ Tam rất nhiều. Ê mà này ông Tam, cái ngày mà tôi nhắn tin tôi báo với ông, tôi rủ ông về Trà Vinh chơi đó, thì cái cảm xúc của ông như thế nào khi mà biết được cái tin là tôi vừa mới tậu con xe Kawasaki Z1000? Nói cho mọi người biết coi nào. Hello anh em, mình là Đệ Tam đây. Thì hôm nay là một ngày vô cùng đặc biệt đối với Đệ Tứ và Đệ Tam. Thì lời đầu tiên mình muốn nói là xin chúc mừng bác Đệ Tứ đã đạt được 1 triệu người đăng ký ở kênh Đệ Tứ. Chúc mừng Đệ Tứ. Và điều thứ hai mình muốn nói đó là đặc biệt đối với mình, đó là nhờ bác Đệ Tứ mà mình đã có thể thỏa mãn cái lòng đam mê của mình đã ấp ủ bấy lâu nay, đó là chạm vào chiếc Kawasaki Z1000 và mình có thể test chiếc Kawasaki Z1000 này. Có thể nói rằng cái thành tựu nho nhỏ như ngày hôm nay nó không phải một sớm một chiều mà đến được. Nó là cái sự cố gắng nỗ lực không ngừng nghỉ, cộng với một chút may mắn và sự ủng hộ chân thành đến từ tất cả các anh em fan chân chính mới có được Đệ Tứ như ngày hôm nay. Và tôi nghĩ rằng Đệ Tam là người thứ hai có thể hiểu được cái sự vất vả, cố gắng, nỗ lực đó là như thế nào. Ủa, gì còn người thứ nhất hiền sao bác? Thôi mà chuyện đó chúng ta bỏ sang một bên đi ha. Chúng ta vào chính cái nội dung ngày hôm nay. Ê Đệ Tam, ông thấy cái ngoại hình của chiếc Kawasaki Z1000 này như thế nào về mặt ngoại hình? Bây giờ thiệt tình mà nói á, tôi chỉ có thể diễn tả cả 2 từ với con xe này, đó là ngầu và cực đẹp luôn mà. Bởi vì nó quá đẹp đi, và thậm chí nữa nó rất hợp với ông luôn á bác Tứ à. Thiệt ra thì con xe này tôi cũng mê lâu lắm rồi bà ơi. Tôi cũng đã mua được một khoảng thời gian ngắn rồi. Tôi muốn đợi đến cái thời điểm kênh Đệ Tứ được 1 triệu sub rồi tôi đăng lên, tôi chia sẻ niềm vui với tất cả mọi người, và tôi tạo một cái event nho nhỏ cho anh em. Tất cả những bạn nào mua hạt trên shop đệ tứ.vn, ngoài những chương trình hỗ trợ giá hiện hữu trên shop đệ tứ.vn, thì các bạn sẽ được giảm giá ngay 10% giá trị của hạt đó. Các bạn chỉ cần thực hiện thao tác sau là nhắn tin liên hệ với admin với cú pháp là Z1000 là các bạn sẽ được giảm giá ngay 10% ha. Và trên con Z1000 này nè các bạn, cái điểm mà nó thu hút và nó khiến cho tôi phải rung động để có thể tậu em nó chính là cái gì các bạn biết không ạ? Chính là cái bình xăng. Cái thiết kế Sugumi của nó cực kỳ ngầu luôn. Cái bình xăng nó chòm dậy cực kỳ cơ bắp, cái kiểu giống như là một con mãnh thú đang chuẩn bị nhòm mồi về đó các bạn ạ. Rồi cái bô nữa, cái bô cực kỳ to, thể hiện cái quy lực của con xe. Cái bánh xe cực kỳ bự luôn, bánh sau 190, bánh trước 120. Đó, rồi cái đít thì nó vuốt cong. Đây là cái đít mà mình đã cắt đuôi rồi ha. Mình gắn cho nó một cái bát biển số độ. Đó, nhìn con xe nó thể thao lên hẳn luôn, rất là ngầu. Và cái bô này thì mình cũng đã có móc nhẹ, chính vì vậy mà cái quy lực của nó lại càng cao hơn. Không dông dài nữa, chúng ta sẽ test bô ngay và luôn nha anh em. Anh em có biết cái phấn khích nhất khi mà đi trên một chiếc phân khối lớn là gì không ạ? Theo mình nghĩ đó chính là khi mà chúng ta đi solo, tức là đi một mình thôi các bạn, và chúng ta được thưởng thức cái tiếng bô giòn tan luôn. Và đặc biệt hơn khi là chúng ta gặp những đoạn đường vắng, chúng ta có cơ hội để mà có thể vít ga lên, và tiếng bô đó nó cực kỳ phấn khích luôn các bạn ạ. Nhưng hãy nên nhớ
chúng ta đang cầm cương cho mình một con mãnh thú, và hãy giữ cho mình một cái đầu lạnh. Hãy biết kiểm soát những hành vi của mình. Đệ tử luôn căn dặn, luôn tự nhắc nhở với lòng mình rằng phải biết giữ mình khi mà cầm cương con mãnh thú như thế này. Mình biết rằng sẽ có rất nhiều câu hỏi nghi vấn được đặt ra trong clip này, cụ thể như sau: ủa tại sao ông nội tướng này 1 triệu sức rồi vẫn chưa chịu lộ diện vậy, đúng không ạ? Xin thưa với anh em, chuyện là như sau: trong một khoảng thời gian tới, một khoảng thời gian ngắn thôi, nó không phải là quá dài, đó sẽ là một cái thời điểm mà mình có một cái quyết định là nó có thể ảnh hưởng đến cuộc sống của mình. Đó sẽ là cái lúc mà mọi chuyện nó đều sẽ được sáng tỏ và tất cả chúng ta đều sẽ được hiểu rõ nhau nhiều hơn. Đó, mình nói là như vậy. Hy vọng rằng anh em có thể hiểu cho mình nha. Một khoảng thời gian ngắn thôi, nó không có quá dài đâu anh em à. Video cũng đủ dài rồi. Cảm ơn tất cả các anh em đã ủng hộ đệ tử trong khoảng thời gian vừa qua. 1 năm nó là một khoảng thời gian đủ dài, nó đã giúp cho mình trở nên trưởng thành nhiều hơn, và nó đã giúp cho mình có một cái suy nghĩ định nghĩa một cách thực tế hơn về những mối quan hệ trong cuộc sống này. Có những lúc tôi cảm thấy bị trẻ trâu các bạn ạ, kiểu như bị bất lực trong cuộc sống, bị tuyệt vọng, bị rơi vào một hố sâu mà rất khó để có thể vực dậy được. Nhưng và rồi đột nhiên tôi cảm thấy mình không hề trơ trọi, không hề cô đơn. Tại vì ở thời điểm hiện tại tôi đã chính thức có được 1 triệu người bạn. Cứ mỗi khi buồn, cứ mỗi khi bị vấp ngã, cứ mỗi khi bị tuyệt vọng hay gì đó, tôi đều lên kênh YouTube Đệ Tứ và tôi xem những dòng comment mang một cái nguồn năng lượng tích cực của anh em. Là dường như tôi có thêm sức sống trở dậy, tôi có thêm động lực làm clip tột độ anh em à. Đó là cái sức mạnh mà anh em mang lại cho tôi. Tuy rằng chúng ta đều là những người bạn chưa từng biết mặt nhau, nhưng tình cảm chúng ta dành cho nhau là thật sự. Và phải nói được rằng tôi rất biết ơn các bạn. Phải nói là như vậy. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh Đệ Tứ trong suốt thời gian vừa qua nha. Và xin chân thành cảm ơn bạn Đệ Tam đã lặn lội một quãng đường xa để đến chung vui cùng với Đệ Tứ. Và Đệ Tam có cái kênh YouTube đó anh em. Đệ Tứ đã nhận được nút vàng rồi. Hy vọng rằng Đệ Tam cũng sẽ nhận được nút bạc. Anh em nào có nhã ý có thể ghé kênh Đệ Tam để tặng cho anh ấy một sub nha các bạn. Rồi, sub Đệ Tứ có cái dịch vụ là giảm giá 10% đó, đến ngày 12 tháng 4 nha anh em. Hy vọng rằng anh em có thể tham gia và nhận được cái event này đến từ Đệ Tứ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những số video lần sau.